App VNID, ứng dụng định danh điện tử mức độ 2 hiện tại thực hiện được những chức năng online gì? 1. Thông báo lưu trú. 2. Đăng ký tạm trú. 3. Đăng ký thường trú. 4. Đăng ký xe lần đầu. 5. Xác nhận lý lịch tư pháp. Số 1, số 2. 6. Đánh giá thủ tục hành chính. 7. Xác nhận thủ tục hành chính. 8. Đấy là cái chức năng quan trọng. Đấy là các bác có thể xuất trình những cái giấy tờ, ví dụ như căn cước hoặc căn cước công dân, đăng ký xe, bảo hiểm. Đấy là những cái giấy tờ cơ bản mà sau khi các bác đã tích hợp lên và đã được xác nhận thì các bác hoàn toàn có thể xuất trình thay thế những cái bản cứng, hay còn gọi là bản vật lý, ví dụ như thay thế căn cước bản cứng này, thay thế bằng lái xe, giấy phép lái xe bản cứng này, thay thế bảo hiểm, đăng ký xe, vân vân, và những cái giấy tờ khác. Sau khi các bác đã được tích hợp trên đấy thì các bác hoàn toàn có thể xuất trình khi mà có cơ quan chức năng kiểm tra và nó có giá trị như bản cứng. Và những cái thủ tục em vừa đọc thì các bác hoàn toàn có thể làm online mà không cần trực tiếp đến cơ quan công an nữa. Cảm ơn các bác đã chú ý lắng nghe.